quay trở lại với kênh của Mỹ để cùng học GIS và rất nhiều thứ khác nữa nha. Và đây là một chiếc video hướng dẫn cách chuyển đổi dữ liệu địa chính file DWG sang dữ liệu shapefile hoặc là GDB bằng phần mềm Arcmap. Đặc biệt là mình chỉ sử dụng phần mềm Arcmap mà thôi, mình sẽ không sử dụng các cái phần mềm khác ví dụ như là FMV để chuyển đổi nữa. Dữ liệu DWG chính là viết tắt của chữ Drawing được thiết kế trên phần mềm AutoCAD. Mình sẽ lấy một cái file dữ liệu địa chính được thiết kế từ AutoCAD để làm mẫu. Và trước hết thì chúng ta cùng review qua một chút để bàn luận một số cái vấn đề liên quan đến mối liên hệ giữa dữ liệu Drawing và shapefile hoặc là GDB ha. Thì nhìn tổng quan á, file này đang chứa rất là nhiều các cái lớp đối tượng khác nhau, có thể kể đến ví dụ như là ranh giới các cái thửa đất nè, thông tin của các thửa đó, ranh giới lòng đường giao thông và rất nhiều các cái thông tin khác nữa. Thực ra thì trên dữ liệu địa chính còn nhiều các cái thông tin thuộc tính khác, ví dụ như là tên chủ hộ, tên chủ đầu tư, vân vân. Nhưng mà ở đây á, mình đã chọn lọc các cái lớp cần thiết cơ bản để làm mẫu trước, và ở các thông tin khác đi để cho nó đỡ loạn thôi. Các bạn có thể theo dõi cách xử lý thông tin cơ bản này để áp dụng cho các cái loại khác, phục vụ cho công việc của các bạn thôi. Thì như mình đã nói, một cái file drawing này nó được thiết kế từ rất là nhiều các cái lớp khác nhau, hay còn gọi là layer đó. Các bạn có thể gọi là layer để xem tất cả các cái lớp này trong dữ liệu của mình. Thì mỗi lớp này đang chứa một hay là nhiều các cái đối tượng khác nhau tùy theo không gian địa lý cũng như là mục đích của người thiết kế. Thế thì có phải là mình phải đặt ra một cái bài toán chung nào đó để giải quyết các cái vấn đề cơ bản cho dữ liệu dạng drawing này và sẽ trình bày trong cái video này, đúng không? Thì bài toán của mình đó là chuyển đổi ranh thửa đất có trong file địa chính này sang dạng shapefile hoặc là GDB. Các cái thửa đất đó phải chứa các cái thông tin cơ bản, ví dụ như số tờ, số thửa, ký hiệu loại thửa hay là diện tích đất. Để khai thác được các cái thông tin mình cần nằm ở trên layer nào thì trong AutoCAD các bạn gõ lệnh layer để hiển thị ra panel layer property. Đây là danh sách tất cả các cái layer đang có trong cái file dữ liệu của bạn. Sau đó bạn tắt hết các lớp đi và từ từ hiển thị lại từng lớp để xem là các cái lớp này nó thể hiện cái gì. Ví dụ như ở đây thì lớp thửa đất của mình đang chứa ranh giới các cái thửa đất nè, hoặc là lớp label and traffic thì đang chứa các cái thông tin của thửa đất. Lớp lòng đường thì chứa ranh giới lòng đường giao thông các khu vực xung quanh. Thì tùy vào mục đích sử dụng của bạn, bạn muốn lấy thông tin nào trong bản vẽ địa chính thì bạn hiển thị cái lớp đó lên thôi. Hoặc là một cách khác, ví dụ như là bạn đang hiển thị tất cả các cái lớp này thì bạn có thể sử dụng lệnh Lay ISO để chọn các lớp mình cần thiết, nhấn Enter để cái lớp nó hiển thị trên màn hình. Thì như mình sẽ chọn hai lớp cần thiết cho bài toán của mình, đó là lớp thửa đất và lớp Label and Traffic. Giờ thì bạn hãy mở một cái drawing mới lên, copy tất cả các cái đối tượng mà bạn vừa lấy ISO ra đó, copy và paste nó lại vào cái drawing bạn mới mở. Hãy nhớ là paste với lại lựa chọn là paste to original coordinate để giữ lại toàn bộ tọa độ địa lý của các cái đối tượng đó lên từ cái file gốc ha các bạn ha. Bạn lưu lại file này đi, sau đó mở Arcmap lên để cùng làm việc tiếp nhé. Thì trong phần mềm Arcmap bạn mở catalog và mở đúng cái ổ đĩa đang chứa file drawing bạn vừa mới lưu, nó nằm ở đây nè. Thì phần mềm Arcmap sẽ đọc file drawing thành 5 nhóm chính, đó là annotation, multipath, point, polygon và polyline. Arcmap sẽ không đọc thành từng lớp như là AutoCAD. Đó là lý do mà bạn phải chọn các cái lớp cần thiết và xuất nó ra thành một cái drawing mới. Việc thông qua AutoCAD để lọc dữ liệu chỉ là bước mà mình làm để các bạn dễ dàng hình dung và dễ dàng thực hiện mà thôi. Bạn vẫn có thể là chỉ dùng Arcmap để chuyển đổi cái dữ liệu này, và cách chuyển đổi đó mình sẽ hẹn các bạn trong video khác để rõ ràng hơn ha. Ở video này thì chúng ta sẽ thực hiện như vậy cho nó dễ. Thì ranh thửa đất của mình nó là dạng polyline và các cái thông tin thửa thì là dạng thông tin chữ, dạng text đó. Nên là mình sẽ kéo thả hai em là polyline và annotation này vào khung xem bản đồ của Arcmap nha. Thì trong khung xem bản đồ các bạn sẽ thấy ranh thửa đất và thông tin thửa đất của nó như vậy nè. Mình nói qua một chút về shapefile và GDB ha. Thì thực ra shapefile cũng tương tự như là một cái feature class trong GDB mà thôi. Giữa shapefile và GDB có thể chuyển đổi qua lại một cách dễ dàng. Do vậy trong bài toán này mình sẽ thực hiện việc chuyển đổi dữ liệu drawing sang GDB để làm mẫu thôi. Với shapefile thì các bạn cũng thực hiện tương tự, hoặc là các bạn có thể chọn cách làm GDB rồi chuyển nó qua shapefile sau cũng được. Nhưng mà khi chuyển đổi thì bạn nhớ phải lưu ý một số cái điểm khác biệt giữa hai cái định dạng là shapefile với GDB để tránh xuất hiện lỗi trên dữ liệu nha. Để biết thêm chi tiết về shapefile và GDB cũng như là cách chuyển đổi giữa hai dạng này bạn có thể nhấn cái link mình để trên góc màn hình đây. Bây giờ thì chúng ta vào việc chính thôi. Đầu tiên trong catalog hãy tạo ra một GDB mới. Trong GDB đó tạo một feature dataset với hệ tọa độ là VN2000. Tại vì cái file drawing của mình được thiết kế dựa theo hệ tọa độ VN2000 với kinh lý trục ở Hồ Chí Minh, nên là cái dataset này mình sẽ set như vậy luôn. Trong dataset thì tạo mới một cái feature class dạng polygon. Các cái feature class trong cùng một dataset sẽ có cùng một hệ tọa độ của dataset đó ha. Bài toán của chúng ta sẽ được quy thành hai phần chính. Phần thứ nhất là tạo ranh thửa đất và phần thứ hai là điền thuộc tính cho các cái ranh thửa đó. Ở bước làm ranh thửa đất thì khá đơn giản, bạn có thể thực hiện bằng hai bước. Bước thứ nhất là chuyển ranh thửa đất sang dạng feature class hoặc là shapefile. Bước thứ hai thì sẽ chuyển cái dạng line đó thành dạng vùng.
Rồi chúng ta vào bước 1. Bước 1 khá đơn giản á. Trong catalog các bạn hãy mở file CDB mà mình đang làm việc lên, tạo mới một cái feature class dạng polyline khác. Sau đó bật cho phép chỉnh sửa cái lớp line nháp này. Mình sẽ tắt cái lớp annotation của round đi, chỉ để lại lớp polyline thôi ha. Rồi bạn quét hết tất cả các cái đối tượng của lớp polyline từ file round, nhấn Ctrl C để copy và nhấn Ctrl V, hoặc là chuột phải và chọn paste để dán các cái line này từ round vào cái feature class của mình. Sau đó lưu nó lại ha. Rồi bạn thấy trên cái lớp nháp này nè, đã ghi lại tất cả các cái đường line rồi đúng không? Thì dành cho bạn nào đang dùng các cái phiên bản phần mềm khác mà không thể copy paste trực tiếp như mình như vậy á, thì bạn sẽ làm một cách khác. Này thì ở trong catalog á, các bạn hãy chọn cái feature class mà các bạn muốn dán dữ liệu vô, bấm chuột phải chọn load đến load data, nhấn next, và ở đây thì bạn hãy chọn cái polyline của file round, bấm add và next thôi. Cách này á, thì đảm bảo 100% cho tất cả các phiên bản của ArcGIS. Còn cái copy paste trực tiếp á, thì nó tiện hơn rất là nhiều, dành cho những bạn nào đang dùng phần mềm có hỗ trợ cái mục copy paste trực tiếp này ha. Sau khi đã có cái lớp line nháp này rồi á, thì bạn chuyển qua bước 2, đó là chuyển đổi cái lớp line này thành dạng polygon thôi. Thì ở cái bước này cũng có hai cách. Cách thứ nhất là khá đơn giản, bạn chỉ cần bật cho phép chỉnh sửa cái lớp dữ liệu thửa đất, quét chọn các cái đối tượng trên lớp line nháp. Sau đó bạn chọn tiếp công cụ Construct Polygon, nó nằm trong bộ công cụ Advanced Editing á. Ở cửa sổ này á, thì bạn chọn cái lớp thửa đất, rồi các bạn bấm OK. Khi đó thì vùng được tạo ra từ dữ liệu line sẽ xuất hiện trong cái lớp thửa đất này. Cách này thì khá đơn giản và nhanh chóng, nhưng cũng còn một cách khác nữa cũng đơn giản và nhanh chóng không kém, đó là bạn sử dụng công cụ Feature to Polygon trong bộ Data Management. Thì đã biết thêm công cụ này, mời các bạn chuyển sang cái video chuyển đổi đi cách định dạng biển đường vùng mình để ở trên góc màn hình đây. Quay trở lại với lớp dữ liệu thửa đất mà mình đã làm bằng công cụ Construct Polygon, thì thực ra mình có thể dùng công cụ này chuyển trực tiếp cái lớp dữ liệu polyline của file round sang dạng vùng luôn, chứ không cần phải tạo ra một cái feature class mới đâu các bạn. Thế thì mọi người thắc mắc là tại sao mình phải làm một cách cồng kềnh như vậy không? Thì bình tĩnh nha, ngồi xuống chúng ta cùng bàn luận tiếp nè. Các bạn hãy quan sát trên cái sản phẩm xem, trên lớp thửa đất của chúng ta ở đây có một điều rất là kỳ cục nè. Rõ ràng ở đây có ranh của hai cái thửa này ha, mà lại không tạo được cái thửa dạng polygon. Thì nguyên nhân ở đây là do cái dữ liệu dạng đường chưa khép kín. Một thửa đất nói riêng hay là một cái vùng nói chung được cấu tạo từ các cái cạnh khép kín với nhau và cái diện tích của cái vùng đó, đúng không? Thế thì khi một thửa được cấu tạo từ các cái cạnh mà không khép kín, phần mềm nó sẽ không có hiểu là phải tạo ra một cái polygon như thế nào hết, và nó bỏ qua luôn. Do đó trong quy trình chuyển đổi từ dạng line sang dạng polygon, bắt buộc bạn phải chèn thêm một lớp nữa, đó là kiểm tra tất cả các cái cạnh thửa đã được khép kín hay chưa. Nếu chưa thì phải điều chỉnh cho nó khép kín. Cái lỗi không khép kín đó người ta gọi là lỗi topology, và các bạn kiểm tra lỗi topology này thì phải kiểm tra trên feature class chứ không thể kiểm tra trên polyline của cái file round được. Đó là lý do đó. Thì cái cách kiểm tra các cái đường chưa khép kín hay là kiểm tra cái lỗi topology đó và điều chỉnh lại một cách tự động á, thì các bạn có thể tham khảo cái video về các cái lỗi topology mình cũng để ở góc màn hình đây. Ở đây thì mình chỉ quan sát và chỉnh lại bằng lệnh extend line, hoặc là vẽ một cái đường nối vào trực tiếp như vậy cũng được cho nó nhanh thôi. Tại vì thực ra thì mình giả vờ cho nó sai để lấy ví dụ cho các bạn mà thôi. Sau đó để bổ sung hai cái thửa thiếu này á, thì mình sẽ quét chọn các cái line xung quanh của hai cái thửa thiếu đó, sau đó bấm Construct Polygon cho nó tạo vào trong cái lớp thửa đất mà thôi. Tính cái váy lại ở phần 1, tạo ra thửa đất chúng ta có 3 bước. Bước thứ nhất là chuyển đổi ranh thửa đất sang dạng feature class hoặc là set file. Bước thứ hai đó là kiểm tra lỗi topology, và bước thứ ba là chuyển đổi cái dạng line đó thành dạng vùng. Bây giờ thì chúng ta sang phần 2 để gán các cái thuộc tính cho cái lớp thửa đất mà mình vừa mới tạo ra ha. Ở phần 2 này chúng ta có 3 bước và sẽ không chèn thêm bước nào nữa đâu. Bước thứ nhất đó là chuyển đổi các cái thông tin thành dạng điểm nè. Bước thứ hai là phân tách các cái nhóm thông tin. Bước thứ ba là gán các nhóm thông tin này vào lớp thửa đất. Bây giờ thì chúng ta đi từng bước nha. Để chuyển đổi thông tin thành dạng điểm nó có nhiều cách lắm, nhưng mà mình sẽ trình bày cho các bạn cách đơn giản nhất là các bạn vào feature dataset của GDB mình đang làm việc á, tạo thêm một lớp dạng point tên là thông tin thửa đất đi. Ở đây thì các bạn phải thêm một cột thuộc tính tên là text, ghi chính xác như vậy luôn nha bạn. Định dạng của cột này cũng là dạng text luôn, độ dài thì 50 hay 100 gì đó tùy bạn. Rồi các bạn cũng bật cho phép chỉnh sửa lớp này, hiển thị lớp annotation của file round lên, quét chọn hết lớp này, cũng nhấn Ctrl C và Ctrl V để copy và dán nó lại vào cái lớp thông tin thửa đất. Như vậy là cái annotation của bạn đã được chuyển đổi sang dạng point hết rồi đó. Bạn nào không thích copy paste trực tiếp như vậy thì thực hiện cái lệnh mà load and load data giống như lúc nãy đối với này dạng line mình đã làm ví dụ ở trên. Hoặc là ngầu hơn nữa thì các bạn có thể sử dụng công cụ feature to white để làm công việc này. Tiếp đến thì bạn mở thuộc tính của lớp thông tin thửa đất này lên, thì bạn thấy ở trong cái cục text này nè, nó đang chứa các cái thông tin mà mình cần, đúng không? Cái hiệu thửa đất này, diện tích và số thửa nữa.
nhưng mà các thông tin này nó đều nằm trong một cột. Vậy thì chúng ta mới cần đến bước thứ hai, đó là phân tách các cái thông tin này ra. 3 loại thì phân thành 3 lớp để nó tránh đè thông tin lên thôi. Mình sẽ chọn lần lượt để tách từng đối tượng ra. Đầu tiên là đối tượng về thông tin diện tích nè, dùng công cụ Select by Attribute để chọn. Thì vì là diện tích thửa đất nó là một cái số dạng thập phân nên là mình dùng lệnh like một dấu chấm để tách được các cái số có thập phân ra ha. Sau đó chúng ta sẽ xuất các cái đối tượng này ra thành một feature class khác tên là diện tích. Quay lại với bảng thuộc tính của thông tin thửa đất, chúng ta sẽ xóa các cái đối tượng thuộc diện tích đi. Bây giờ thì nó chỉ còn lại số thửa và ký hiệu thửa đất, đúng không? Thì số thửa nó là dạng số, còn ký hiệu loại thửa thì nó là dạng chữ. Nên chúng ta cần sort cột này thì mới thấy là cái cột này đã được sắp xếp rồi, đúng không? Thì chọn các cái đối tượng nào mà dạng chữ thôi. Sau đó xuất nó ra thành một cái feature class riêng tên là ký hiệu loại thửa đi. Rồi lại quay lại với bảng thuộc tính của lớp thông tin thửa đất, cũng xóa các cái đối tượng dạng chữ này đi nè. Lúc này thì lớp này nó chỉ còn lại cái số thửa thôi, đúng không? Vậy thì chúng ta sẽ đổi tên cái lớp này thành số thửa ha, khỏi cần xuất ra thành một lớp mới. Bây giờ thì trong tay chúng ta đang có 4 lớp mà mình cần quan tâm. Lớp thứ nhất là lớp thửa đất, 3 lớp còn lại là lớp thông tin của thửa này. Các bạn mở property của từng lớp thông tin này ra, đổi cái tên cột text hồi nãy á, thành cái tên mà bạn cần. Ví dụ như là diện tích thì để cái cột text này thành diện tích ha, tương tự cho 2 lớp còn lại. Và bây giờ việc cuối cùng là chúng ta cần phải gán giá trị của 3 lớp thông tin này vào lớp thửa đất, đúng không? Mình sẽ thực hiện ví dụ trên cái lớp diện tích thôi ha, 2 lớp còn lại thực hiện tương tự. Tuy nhiên cần phải xem xét kỹ rằng một thửa thì không thể nào có 2 diện tích được, đúng không? Ví dụ như chỗ này, do cái thửa nó quá bé, người ta không thể nào ghi được các thông tin vào trong cái thửa được, nên họ sẽ để cái số diện tích ra khỏi cái vùng của thửa đó. Thành ra cái thửa kế bên nó thì lại có 2 điểm mà nó không có điểm nào. Hoặc là một số tờ địa chính họ có thể làm như vậy hoặc là như vậy, để chú thích là cái việc này nó dẫn tới cái thửa đất đó, một là không có điểm nào, hai là có nhiều hơn một điểm. Do vậy bạn cần kiểm tra những thửa nào không có điểm nào hoặc là nhiều hơn một điểm thì phải điều chỉnh nó lại. Phải chắc chắn rằng một thửa chỉ có một điểm thôi. Thì để kiểm tra một cách tự động và không bỏ sót bất kỳ trường hợp nào, bạn có thể sử dụng cách kiểm tra lỗi topology contain one point, tức là một vùng chứa một điểm duy nhất để kiểm tra. Bạn có thể tham khảo thêm ở video topology nha, mình sẽ để ở đây. Và ở đây thì mình chỉ làm nhanh các cái bước điều chỉnh này thôi. Điều chỉnh xong á, thì bạn sẽ dùng công cụ Spatial Choice để gán các cái thông tin này vào lớp thửa đất. Công cụ này á, có một số thứ cần khai báo. Thứ nhất là Target Feature, tức là lớp thửa đất nè. Join Feature là lớp diện tích nè. Output Feature Class là vị trí đưa sản phẩm đầu ra. Join Operation thì các bạn chọn Join One to One, tức là một thông tin thì tương ứng với một thửa đất đó. View Map of Join Feature, tức là các cái cột mà mình sẽ giữ lại ở cả 2 lớp đó. Nếu mà bạn muốn bỏ cột nào đi á, thì chọn cái cột đó rồi bấm cái dấu X này là xong. Còn mình thì mình giữ nguyên thôi, tại vì mình đâu có gì để xóa đâu. Các cái tùy chọn bên dưới thì bạn để mặc định như vậy là được rồi. Bấm OK rồi chờ kết quả xem sao. Thì công cụ này á, nó sẽ tạo ra một cái lớp polygon mới. Cái lớp đó sẽ chứa không gian của lớp thửa đất cũ nha. Và thuộc tính thì nó chứa các cái cột của lớp thửa đất cũ và cộng thêm cái cột của cái lớp diện tích luôn. Tức là nó sẽ vừa có ranh của lớp thửa đất và có thông tin diện tích luôn. Công cụ chạy xong rồi bạn mở bảng thuộc tính của cái lớp thửa đất mới này lên, bạn sẽ thấy ngay cột diện tích nằm đây nè. Thực hiện tương tự cho thông tin loại thửa và số thửa thì các bạn được dữ liệu như vậy. Sau đó các bạn có thể xóa mấy cái cột không cần thiết đi. Cái cột này á, nó xảy ra trong quá trình mà bạn chạy các cái công cụ á. Còn cái số tờ á, số tờ của cái tờ địa chính này là 01, tức là cái số hiệu của tờ địa chính đó ha. Thì tất cả các cái thửa nằm trong một tờ nó sẽ chỉ có một số tờ mà thôi. Do đó mình sẽ tạo một cột số tờ và gán giá trị 1 cho tất cả các thửa ở đây. Mình bấm vào tên cột, chuột phải chọn Field Calculator, ghi số 1 vào đây rồi bấm OK thôi. Thì đến tay em, như vậy là chúng ta vừa hoàn thành xong quy trình chuyển đổi dữ liệu từ dữ liệu địa chính AutoCAD sang GDP rồi, đúng không? Đối với dữ liệu shapefile thì bạn thực hiện tương tự thôi nha. Mình nhắc lại là chỉ thực hiện tương tự thôi chứ không có gì khác hết trơn á. Mình tóm tắt cái quy trình này thành 2 phần và 6 bước như bên trên, đính kèm các cái công cụ bạn có thể sử dụng ở bước đó. Dữ liệu địa chính á, ngoài được thiết kế trên AutoCAD thì nó còn một số các cái định dạng khác nữa. Điển hình ví dụ như là định dạng được thiết kế từ phần mềm MicroStation, cái đuôi của nó là DGN. Với cái quy trình 2 phần và 6 bước này, bạn cũng có thể thực hiện cho việc chuyển đổi dữ liệu từ DGN sang shapefile hoặc là GDP. Do giữa cái file drawing và DGN á, nó có cấu trúc tương đồng với nhau. Tuy nhiên thì giữa chúng cũng có một số cái khác biệt. Do vậy mình sẽ hẹn các bạn ở cái video ArcMap Tool 5.2 lần sau chuyển đổi dữ liệu địa chính từ MicroStation sang shapefile hoặc là GDP để xây dựng một cái quy trình khác thuận tiện và dễ dàng hơn đối với dữ liệu DGN ha. Mình sẽ ra video sớm và để nó ở chỗ này cho các bạn tiện theo dõi hơn. Nếu bạn thấy video này còn thiếu hoặc là có ý tưởng mới trong quy trình chuyển đổi dữ liệu
draw in sang Shopify hoặc là GDP á, thì đừng quên để lại bình luận dưới đây. Như vậy thì chúng ta sẽ có cơ hội để trao đổi nhiều hơn và tìm ra nhiều cách giải quyết vấn đề sáng tạo hiệu quả hơn ha. Đừng quên cho mình một like, một subscribe và đón xem các video mới từ kênh Học CS cùng Min nha. Cũng đừng quên là email của Min luôn mở để chờ đón những đóng góp cũng như là giải đáp các thắc mắc cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nhiều các video khác nữa nha. Bye bye.